Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa máy NEC model là VCBS950. Đây là một máy SVS chất lượng cao. Thì những đầu SVS của NEC sẽ không làm cho chúng ta thất vọng, và máy này cũng vậy. Hãng NEC thì nổi tiếng tại vì cho chất lượng hình ảnh rất đẹp và tiếng rất hay. Đặc biệt là tiếng hi-fi của cái dòng máy NEC này là dày và chắc. Chỉ tiếc một điều là những cái máy NEC trên thị trường thì khá là hiếm gặp. Máy được thiết kế dạng cửa ben. Trong cửa ben này có rất nhiều phím chức năng, thiết kế của máy cũng rất đẹp. Đây chính là khu vực thao tác vận hành băng. Ở đây có các biến trở dùng để chỉnh tracking và chỉnh độ sắc nét của hình ảnh. Ở đây có hai biến trở dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng. Ở đây có một vài nút dùng để thiết lập kênh, ngày tháng và sử dụng những cái nút số này nhìn rất đẹp, giống như là ở các máy tính cầm tay vậy. Và đặc biệt những cái dòng máy NEC chất lượng cao này thì nó có cái tính năng là Noise Wiper, tức là tính năng giảm nhiễu trong hình ảnh. Tính năng này sẽ giúp cho hình ảnh trở nên mượt hơn khi chúng ta phát những cái băng cũ. Vào thập niên 80 thì NEC cho ra cái tính năng này là rất nổi trội. Tại vì hãng NEC là chuyên về thiết kế máy vi tính, rồi chuyên về thiết kế chip, cho nên là họ đã ứng dụng những cái công nghệ đấy vào trong đầu video dân dụng, giúp cho cái đầu video dân dụng này sẽ có tính năng là xử lý tín hiệu kỹ thuật số, xử lý giảm nhiễu trong hình ảnh. Đây cũng là một cái tính năng nổi trội của NEC. Tính năng này được thực hiện hoàn toàn bằng chip kỹ thuật số, trong đó là tín hiệu Y sẽ được biến đổi ADC là 8 bit và tín hiệu C sẽ là 6 bit. Ở đây chính là nút nhấn để kích hoạt cái tính năng giảm nhiễu kỹ thuật số. Nó sẽ có nhiều cấp độ, đó chính là off nè, mức độ 1, mức độ 2 và mức độ 3. Cái mức độ tăng dần lên thì là khả năng giảm nhiễu càng rõ rệt. Tuy nhiên nếu chúng ta tăng quá nhiều thì nó sẽ làm cho hình ảnh trở nên bị mờ, không còn sắc nét như trước nữa. Đây chính là phía sau của máy. Chúng ta thấy rằng những cái jack cắm AV này đều được mạ vàng, chứng tỏ là khi thiết kế họ đã rất quan tâm đến chất lượng của tín hiệu hình và tín hiệu âm thanh. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. Mạch trong máy rất nhiều. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Thì NEC là không có nhiều loại dàn cơ, nó chỉ có một vài loại cơ bản mà thôi. Thì cái loại này cũng tương đối là thông dụng. Và do cái loại này là cổ cho nên là nó sẽ có thêm một cái đèn dùng để soi băng ở đây. Vào thập niên 90 thì một trong những lý do mà khiến cho dòng máy NEC thì khá hiếm ở Việt Nam đó chính là do cái bộ cơ này. Cái bộ cơ này có sử dụng dây Cora ở hộp băng, cũng như là ở cái lốc lock-in này. Thì đa phần những cái máy NEC nhập về Việt Nam thì hay bị lỏng dây Cora, cho nên là khi mà khách hàng mua về thì hay bị lỗi không chạy được. Chính vì vậy mà người dùng rất là ngại dùng cái hàng NEC này. Nhưng mà thật sự thì NEC là một cái hãng mà cho chất lượng âm thanh và hình ảnh rất tốt. Hiện nay đa phần những dân chơi VHS thì săn lùng cái dòng máy NEC này rất nhiều. Máy VCBS950 này sử dụng nguồn xung. Phần bên phải này đó chính là các tấm mạch chức năng và được thiết kế ở dạng là những cái card cắm đứng. Đây chính là mạch dùng để xử lý âm thanh hi-fi, mạch xử lý video, cái mạch main ở dưới, và ở đây có mạch khử nhiễu kỹ thuật số. Đây chính là mạch xử lý âm thanh hi-fi. Chúng ta thấy rằng trên mạch này có sử dụng rất nhiều những tụ chuyên audio, những tụ màu nâu đỏ nè, những tụ màu xanh đậm. Đó chính là lý do vì sao mà hãng NEC luôn cho ra âm thanh rất tốt, tiếng rất hay. Tại vì họ có sự đầu tư trong cái phần mạch audio này. Thì không chỉ những cái model đời cao mà những cái model đời cỏ thì cũng được đầu tư những cái mạch hi-fi rất kỹ. Còn đây chính là mạch dùng để lọc nhiễu, có chức năng là Noise Wiper, tức là khử nhiễu trong hình ảnh. Đây cũng chính là tinh hoa trong cái model này. Hãng NEC là cái hãng tiên phong trong việc là sử dụng mạch kỹ thuật số để xử lý tín hiệu. Trên mặt này có sử dụng chip của NEC thiết kế ra, sử dụng trong dân dụng. Chip này có tác dụng là chuyên để xử lý tín hiệu video kỹ thuật số, và chip này cũng do hãng NEC thiết kế và sản xuất. Ở đây có thêm mạch xử lý tín hiệu video SPSS nữa, và ở đây có sử dụng mạch hai lớp dạng điện trở than. Cái hãng NEC này không thông dụng trên thị trường, nhưng mà những cái sản phẩm của nó rất là chất lượng. Khi chúng ta chơi những cái đầu SPSS của NEC thì sẽ không làm chúng ta thất vọng.
Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi cho băng vào nè. Bấm thử nút play. Hình ảnh và âm thanh đều bình thường. Đặc biệt là hình của máy NEC VC BS950 này rất đẹp. Hình ảnh rất mịn. Tiếng hi-fi nghe cũng ok. Máy này có đèn soi băng nhìn rất vintage. Bây giờ tôi thử bấm stop nè. Rồi sau đó là tua băng. Chúng ta nghe có tiếng vò vò của động cơ nhưng mà băng lại không chạy. Sau vài giây thì máy sẽ tự động stop. Tương tự là tua ngược. Tua ngược cũng vậy, băng không chạy, vẫn nghe có tiếng động cơ vo vo. Sau đó sẽ là stop. Nó chỉ bị ở mode play mà thôi. Tức là băng sẽ không chạy ở mode tua băng, còn mode play thì vẫn bình thường. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lấy băng ra, chúng ta kiểm tra phần dàn cơ. Đây chính là khu vực hay riêu cuốn băng. Thì đối với những dòng máy NEC dùng loại dàn cơ này thì tôi thấy là nó hay bị lỗi cái phần bánh răng tua băng ở đây nè. Tức là cái bánh răng mà play á thì vẫn bình thường, nhưng mà cái bộ phận tua băng thì nó bị trượt. Tại vì cái bộ này nó có dùng cao su, cho nên là sử dụng thời gian cao su nó sẽ bị lão hóa. Thì để tháo ra sửa cái bộ này á, thì chúng ta sẽ tháo từ mặt dưới, nó sẽ dễ hơn. Mạch trong máy rất nhiều. Tấm mạch phía dưới ở bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý BS. Tấm mạch bên phải này đó chính là mạch tuner. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Đây chính là dây Cora của máy. Tôi kiểm tra thấy dây Cora này là vẫn căng cứng bình thường. Dây Cora này nó sẽ chuyển động. Dây Cora này nó sẽ tự cấp tăng và kéo cái buli chính này và buli chính này cuốn hai riêu. Thì trong trường hợp chúng ta thấy là dây này vẫn còn ok nè, play vẫn chạy bình thường, nhưng mà chỉ có tua băng nó bị thôi, là do cái bộ bánh răng ở dưới chứ không phải là do dây Cora này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo và chúng ta sửa. Đây chính là cái lốc bánh răng. Thì để tháo ra chúng ta sẽ mở 3 con ốc. Trong đó có một con ốc là bị che bởi cái buli. Nhưng mà buli là thiết kế ra là có 3 cái lỗ, chúng ta sẽ xoay một cái lỗ bất kỳ và lỗ con ốc ra. Ta cho tôi vít vào mở. Thiết kế ra là cũng có ý đồ hết rồi. Ý đồ rất là hay nha. Tức là cái cho tôi vít vào cái lỗ này xuyên thẳng phía dưới để mở ốc. Đây chính là bộ bánh răng điều khiển hai riêu. Thì ở đây nó sẽ có 2 XL. Một XL này là dạng bánh răng để ở hoạt động ở chế độ play, còn XL phía dưới là bằng cao su để tua băng. XL phía dưới này nó muốn hoạt động được là nó phải có một cái cần điều khiển như vậy nè. Thì cái bằng cao su này nó bị lão hóa rồi, bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra nó. Đầu tiên là mở ốc này nè.
Đây chính là cái XL bằng bánh răng ở chế độ play. Đây nó có một cái lông đền nè, cẩn thận tránh bị rơi cái lông đền này ra. Đây chính là cái bánh răng trung gian bên phải. Bên phải thì nó màu đen, bên trái màu trắng. Và cũng cẩn thận là mỗi cái bánh răng nó có một cái lông đền nữa. Đây chính là cái bánh răng chính nè, sẽ ăn khớp với lại cái bu ly, cũng có một cái lông đền luôn. Đây nó có một cái vòng đệm cao su nè. Đây là cái XL để tua băng, cũng bằng cao su luôn. Để tháo cái XL này chúng ta phải tháo ở dưới, tháo cái càng này ra trước nè. Cái hệ thống tua băng là như vậy. Thì về nguyên tắc thì chúng ta phải thay cái vòng đệm cao su mới, nhưng mà ở đây tôi sờ tôi thấy là nó vẫn còn bên trong vẫn còn tốt, chỉ có cái lớp ngoài là nó bị chai thôi. Cho nên chúng ta sẽ xử lý bằng cách là chúng ta mài nhám, mài cái bề mặt có cho nó mài cái lớp nhám, cái lớp và bị chai đi. Cách đối ứng đó là tạm thời ha. Đây nó có thêm một cái lông đền nữa nè. Thì để mài vậy đầu tiên là tôi sẽ dùng với nhám loại thô là khoảng 200 hoặc 400 để mài thô trước. Thì sau đó chúng ta sẽ mài tinh lại bằng với nhám 800. Thì cách mài như vậy là đảm bảo là nó rất là tốt. Nếu mà các bạn mài chúng ta sẽ để ý rằng ở cái phần mà bị chai nó có bóng như vậy nè, còn khi chúng ta mài nó sẽ nhám. Và chúng ta sẽ mài đến khi nào mà sờ tay vào thấy là nó có cái độ đàn hồi và cái độ bám dính tốt, lúc đó là mài ok. Chúng ta cứ mài tiếp tục. Thì đối với một số trường hợp mà những cái bánh mà nó quá chai rồi chúng ta phải thay mới thôi, tại vì cho dù là có mài thì cũng không giải quyết được. Trên cái phương pháp mài này chỉ áp dụng cho những chiếc lơ nào mà nó còn mới. Sau khi mài xong bằng giấy nhám thô, chúng ta sẽ mài lại bằng giấy nhám tinh. Và lưu ý là phải mài phải xoay đều, mài đều ha, chứ nếu không mà chúng ta mài một chỗ thì nó sẽ bị như là vát cạnh, khi chạy nó sẽ bị rung. Đến cái vòng mà nó hơi bị sát, khó mài, cho nên chúng ta sẽ cậy nó ra. Mài xong rồi chúng ta sẽ gắn vào. Thì lúc trước tôi có sửa một cái máy NEC VCDS 3000, nó cũng bị lỗi cái phần bánh răng này. Nhưng mà ở cái máy đấy thì nó không có dùng XL cao su mà nó dùng bánh răng. Nó dùng bánh răng thì nó sẽ không có bị trượt như vậy. Còn những cái đời cũ thì vẫn dùng là những cái vòng cao su. Nhưng mà xét cho cùng thì vòng cao su nó cũng có ưu điểm của nó, đó chính là xoay ở tốc độ cao thì nó không có bị rung, nó không bị rung mà nó rất là êm. Còn bánh răng mình nếu mà chạy cái tốc độ cao nó sẽ bị phát ra tiếng động lớn.
khớp rất tốt. Bây giờ chúng ta sẽ test máy. Bây giờ tôi tua băng nè. Băng đã chạy bình thường rồi. Và nghe cái tiếng chạy của động cơ thì có thể thấy rằng tua băng rất là khỏe và êm. Stop. Bây giờ là tua băng theo chiều ngược nè. Tua băng theo chiều ngược cũng rất mạnh, chạy êm. Stop. Giờ là play nè. Play thì băng chạy bình thường. Đây là tạm dừng. Play. Đây chính là tua nhanh theo chiều thuận. Đây chính là tua nhanh theo chiều ngược. Đây là play nè. Reset. Vậy là dàn cơ này đã chạy bình thường các mod. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa máy NEC VC-BS950. Đây là một đầu S với S chất lượng cao và cũng khá hiếm của NEC. Những cái model S và S của NEC sẽ không làm chúng ta thất vọng. Hình rất đẹp và tiếng hay. Cái máy trong clip này thì nó bị cái lỗi là phát bình thường nhưng mà không tua băng được. Nguyên nhân đó chính là do bị lão hóa một vài cái vòng đệm cao su, cái bánh cao su ở trong cái bộ bánh răng. Chúng ta đã xử lý bằng cách là chúng ta mài nhám và sử dụng tiếp. Một số trường hợp những cái bánh cao su này nó quá lão hóa, không thể mài được, chúng ta phải thay mới. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau đến với những model khác mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.